mừng các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình DX Talk. DX Talk là nơi chia sẻ những câu chuyện và kinh nghiệm xoay quanh chuyển đổi số với các chuyên gia và lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và ngành nghề. Chương trình được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Tôi là Phạm Ngọc Trung, giám đốc tư vấn tại công ty tư vấn chuyển đổi số FPT Digital. Tôi sẽ là người dẫn chuyện, đồng hành cùng các vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay. Ngày hôm nay chúng ta cùng chào đón các vị khách mời đặc biệt tham gia trong tập này. Anh Nguyễn Anh Nguyên, nhà sáng lập, chủ tịch kiêm giám đốc công nghệ của Hato Group. Anh Đoàn Ngọc, chuyên gia tư vấn giải pháp Oracle Việt Nam. Và anh Vương Quân Ngọc, giám đốc tư vấn chuyển đổi số FPT Digital. Trong tập này, tôi cùng các quý vị khách mời sẽ trao đổi và thảo luận về một khía cạnh rất quan trọng trong hoạt động vận hành và kinh doanh của doanh nghiệp. Đó là làm sao có thể tối ưu được quá trình hoạch định sản xuất và bán hàng đạt được hiệu quả cao. Chúng ta hãy cùng xem việc ứng dụng S&OP tại các nước trên thế giới và Việt Nam liệu có sự khác biệt nào và nó đang đem lại giá trị gì cho doanh nghiệp. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu buổi trò chuyện ngày hôm nay. Như chúng ta đã biết, các doanh nghiệp sản xuất và cung ứng ra thị trường luôn hướng đến việc tối ưu được lượng hàng hóa sản xuất, tiêu thụ trong khi giảm lượng được hàng tồn kho. Việc ứng dụng S&OP là một trong những giải pháp sẽ hỗ trợ doanh nghiệp làm được việc này. Câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho anh Đoàn Ngọc. Là một chuyên gia tư vấn về giải pháp của Oracle Việt Nam, thì anh nhận xét hay đánh giá như thế nào về việc ứng dụng S&OP trên thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng? Liệu có sự phân biệt về S&OP trong các ngành sản xuất và cung ứng? Ví dụ như khi chúng ta nói về S&OP của ngành FMCG hay S&OP của ngành thép hoặc ngành dược. Xin mời anh. Về câu hỏi thứ nhất liên quan đến cái thực tiễn ứng dụng S&OP trên thế giới ở Việt Nam, thì tôi cho rằng thứ nhất, để đánh giá được việc ứng dụng S&OP thì còn tùy thuộc vào mức độ ứng dụng S&OP đến đâu và sử dụng công cụ gì. Nếu ở mức độ ứng dụng là việc tối ưu hàng tồn kho thông qua việc xây dựng một bản kế hoạch kinh doanh thống nhất giữa các bên từ sản xuất này, cung ứng này, bán hàng này, thì các công cụ để ứng dụng thì có thể rất đơn thuần là từ Excel thuần túy đến việc là ứng dụng những hệ thống quản trị doanh nghiệp như là ERP, hay thậm chí là ứng dụng những cái giải pháp chuyển đổi số chuyên sâu hơn. Thì đấy là ở góc độ là mức độ ứng dụng và công cụ ứng dụng. Thì nếu mà đánh giá cái mức độ ứng dụng S&OP ở góc độ như vậy và với công cụ, tôi cho rằng hãy bắt đầu từ cái công việc là sử dụng Excel là công cụ phổ biến nhất đi. Thì ở cái phạm vi đó tôi cho rằng là cái mức độ ứng dụng S&OP trên thế giới đang là rất phổ biến rồi. Lý do là vì cái câu chuyện mà tối ưu hàng tồn kho thì thực chất thì nó là cái hình thái rất là cơ bản, hình thái đầu tiên của S&OP mà thế giới người ta đã đề cập đến từ những năm 80 của thế kỷ trước. Thì thực ra thì đến nay đã là hơn 40 năm rồi. Đó là một hành trình tôi nghĩ là đủ dài để nói về cái sự trưởng thành của S&OP và cái mức độ phổ biến trong ứng dụng trên thế giới. Trong cái phạm vi thị trường Việt Nam thì cũng nếu xét cái việc là ứng dụng S&OP một cách đúng nghĩa và bài bản thì tôi cho rằng là chưa thực sự phổ biến. Mặc dù là nhận thức của doanh nghiệp về cái mục tiêu là tối ưu hàng tồn kho thì nó khá là rõ ràng. Tuy nhiên thì cái cách thực hiện thì doanh nghiệp lại chủ yếu dựa trên cái việc là đúc rút kinh nghiệm từ chính cái thực tế kinh doanh của doanh nghiệp của mình. Thì ví dụ như là tôi gặp một số trường hợp doanh nghiệp có những cái khái niệm rất là địa phương của doanh nghiệp đó, như là tồn kho trong kế hoạch này, tồn kho ngoài kế hoạch này. Thì đó thực chất nó cũng chính là những hình thái rất là sơ khai đầu tiên của S&OP mà doanh nghiệp đã tự đúc kết được trong cái quá trình kinh doanh của mình. Nhưng mà thực chất thì nó chưa phải là cái việc là ứng dụng S&OP một cách đúng nghĩa, đầy đủ và bài bản. Còn nói về góc độ liên quan đến câu hỏi thứ hai là việc ứng dụng S&OP ở các ngành sản xuất hay là cung ứng trong các ngành khác nhau thì nó có khác nhau hay không. Thì nếu nói về góc độ nguyên lý hoạch định và các thành phần của S&OP thì tôi nghĩ nó là giống nhau. Đối với các doanh nghiệp sản xuất hay là cung ứng, nó đều bao gồm các công việc như là hoạch định nhu cầu này, hay còn gọi là demand planning, hoạch định về cung ứng này, người ta gọi là supply planning, hay là hoạch định về nhu cầu nguyên vật liệu, material requirement planning, hoặc là chuyên sâu hơn đó là hoạch định năng lực sản xuất cho các sản xuất, hay còn gọi là capacity planning. Thì đấy là cái nguyên lý cũng như là cái thành phần rất là cơ bản. Tuy nhiên thì ở các ngành khác nhau thì cái khác biệt nó sẽ nằm ở khâu triển khai chi tiết. Ví dụ như là đối với cái thành phần là hoạch định nhu cầu đi, hay còn gọi là demand planning, thì một trong những cái phương pháp rất phổ biến để hoạch định nhu cầu là dựa trên một số cái mô hình phân tích dữ liệu lịch sử để dự phóng ra cái nhu cầu tương lai.
như là phương pháp về bình quân gia quyền này, phương pháp về hồi quy tuyến tính này, hay là phương pháp về mùa vụ chẳng hạn. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái mô hình mùa vụ thì rõ ràng là đối với ngành như ngành thời trang, ngành dược phẩm thì cái yếu tố mùa vụ nó được thể hiện rõ hơn cả. Còn đối với các ngành như là ngành sản xuất các linh kiện phụ trợ, đặc biệt đó là cái tính chất sản xuất ở Việt Nam cho các tập đoàn lớn như là Samsung, Honda, Yamaha hay là Canon, thì các phương pháp tôi vừa đề cập thì nó cũng không hoàn toàn là phù hợp, bởi vì cái tính chất là cái nhu cầu đến từ các tập đoàn lớn nó khá là rõ ràng và ổn định. Và một cái ví dụ khác, ví dụ như là trong cái ngành sản xuất hàng nông sản chẳng hạn, ví dụ là tiêu, hồi quế, thì bản chất cái câu chuyện hoạch định cung ứng mua hàng đôi khi nó lại không đến từ những cái nhu cầu tương lai, mà nó dựa trên cái tính chất là doanh nghiệp đi thu mua ở những vùng nguyên liệu khi mà người ta cảm thấy được giá. Cảm ơn anh Ngọc với phần chia sẻ của anh vừa rồi. Thì như chúng ta cũng đã thấy rằng là cái việc ứng dụng S&OP tại Việt Nam hiện nay so với thế giới, mặc dù đã có cái thời gian tồn tại là 40 năm rồi, đúng không ạ, như anh Ngọc đã chia sẻ, tuy nhiên là cái độ trưởng thành trong việc là các doanh nghiệp trong nước có thể chủ động ứng dụng cái công nghệ S&OP trong cái việc hoạch định cái sản xuất của mình hiện nay thì vẫn còn khá là hạn chế. Vậy thì xin quay trở lại một chút với cái câu chuyện ứng dụng S&OP tại Việt Nam. Đấy thì chúng ta cũng biết anh Nguyên cũng là một chuyên gia, một CIO tiền bối. Vậy anh có thể chia sẻ thêm mà cách anh đã từng triển khai và áp dụng S&OP tại các cái doanh nghiệp mà anh từng quản trị, ví dụ như là Unilever, Masan, Tân Hiệp Phát hay là AAA không ạ? Vâng, xin mời anh Nguyên. Thật ra S&OP nó không phải là một công nghệ, mà nó là một diễn đàn để cái ban lãnh đạo của tổ chức đấy ra các lựa chọn. Các quyết định của S&OP không bao giờ có đúng và sai. Nó chỉ là một kết luận ít sai nhất. Nãy giờ các bạn nói rất nhiều tồn kho, chứ thưa các bạn, bọn tôi chẳng bao giờ quan tâm tồn kho cả. Bọn tôi quan tâm dịch vụ khách hàng. Lấy Unilever hay là các doanh nghiệp lớn như Masan và một số doanh nghiệp khác như là Vinamilk, một năm họ chi ra khoảng 1.200 đến 1.400 tỷ cho quảng cáo. Họ chi thêm khoảng 300-400 tỷ nữa cho khuyến mãi thị trường, là khoảng 1.600 tỷ. Hãy tưởng tượng với lượng tiền khuyến mãi khổng lồ như vậy mà khách hàng bước ra chợ thò tay lên kệ không có hàng, thì đó là điều ngoài việc nó làm sự nhục nhã ra. Thật ra đó là một cách mà chúng ta đã khuyến mãi hội cho đối thủ cạnh tranh, đúng không? Nên bọn tôi luôn luôn đặt khách hàng trước. Nên khi mà làm S&OP, bọn tôi luôn luôn nhìn vào cái năng lực phục vụ ở tuần gần nhất, tháng gần nhất và 3 tháng gần nhất. Đấy, chúng tôi luôn đặt nó làm trọng. Tất cả những chuyện khác đều là hậu quả. Đấy. Đương nhiên, dịch vụ khách hàng không có nghĩa là tuyệt đối. Đấy, nhưng mà nếu chúng ta đưa lên bàn cân thì bọn tôi luôn đặt dịch vụ lên trước và bọn tôi đặt các câu chuyện khác ở đằng sau. Câu chuyện khác rất nhiều, nó câu chuyện của dòng chảy vốn, hàng hóa là một phần của nó thôi. Công nợ phải trả, công nợ phải thu, đúng không ạ? Đấy, khả năng trữ của mình, yếu tố mùa màng của vật tư, đúng không? Đấy, rất nhiều yếu tố khác, nhưng mà bọn tôi luôn luôn đặt dịch vụ khách hàng lên trên đầu. Thì tôi muốn đặt cái bối cảnh trước để khi bọn tôi kể chuyện thì là cái bối cảnh nó hợp lý. Thì cũng vì lý do đấy thì khoảng năm 2004 lúc đấy tôi được bổ nhiệm là giám đốc kế hoạch, và sau đó 2 năm tôi lên làm phó chủ tịch về chuỗi cung ứng của tập đoàn Unilever. Thì là chúng tôi lúc đấy khoảng cỡ 30 anh em, phó tổng có, phó chủ tịch có, giám đốc, trưởng phòng có, nhà máy, sale, sếp đủ hết. Bọn tôi bỏ ra 2 năm rưỡi là bọn tôi lột ra Unilever làm lại từ đầu. Bọn tôi gọi dự án đó là BPR, Business Process Redesign, thiết kế lại toàn bộ quy trình vận hành của tập đoàn. Các bạn nói rất đúng. Ngày xưa những cái người có những trải nghiệm 20-30 năm là thời những quyết định của họ là ít khi sai, nhưng điều đó dẫn đến rủi ro khủng khiếp luôn, bởi vì họ không bao giờ họ đọc về câu chuyện của dịch vụ khách hàng cả. Họ nhìn con số to, họ nhìn con số trung bình cộng, chứ họ quan tâm gì đến những người tiêu dùng ngoài kia thò tay lên kệ mà không có hàng. Họ quan tâm gì đến việc mà nhà máy làm phải làm việc ngoài giờ, có khi hàng 3-4 ngày liền, và có khi là 3-4 ngày sau, có khi không việc gì để làm cả. Đấy, khi chúng tôi thiết lập cái dự án đấy mất 2 năm rưỡi để làm dự án đấy. Và sau cái dự án trước đấy thì là bọn tôi tồn kho, bọn tôi khoảng cỡ lúc nào cũng khoảng cỡ 2 đến 2,5%, đó là con số khổng lồ đối với một công ty 1 tỷ đô. Dịch vụ chúng tôi khoảng cỡ 86%. Thì sau 2 năm rưỡi và đương nhiên có một hành trình khoảng 6 tháng 9 tháng nữa thì là bọn tôi đạt được một con số là dịch vụ khách hàng lên tới 92% đối với cái kênh truyền thống và 98% đối với cả cái kênh siêu thị. Là tồn kho khổ xuống và lượng hàng vứt đi hay là vứt đi rất nhiều, tại vì là mình plan sai mà, thì nó rơi từ 2-3%, nó hoàn về còn khoảng 0,5% thôi. Thì đó là những chỉ số rất là khỏe mạnh đấy, và nó thể hiện rất rõ thông qua việc tăng trưởng và doanh số ngay lập tức, thông qua việc tăng trưởng tính bằng lần đối với cả lợi nhuận biên và
lợi nhuận kinh doanh. Đấy, thì cuối cùng nó là gì? Thì một tháng bọn tôi họp còn một lần thôi, có hàng trăm buổi họp phải được thực hiện trước cái buổi họp cuối cùng đấy, tuần thứ 3 đấy, chiều thứ 6 tuần thứ 3 của tập đoàn đấy. Bận kiểu gì cũng phải có chairman và các phó chủ tịch ở đấy, và các giám đốc ngành hàng và sale ở đấy. Bọn tôi bắt đầu đi soi những con số có tính cá thể hóa của nó. Chúng tôi không nói đến con số tổng của ngành bột giặt, chúng tôi nói đến ô mô 1 ký. Tại sao mà lại rơi mất 3% dịch vụ ở miền Trung? Và chúng ta đã làm gì trong 3 tuần vừa rồi để chuyện đó không xảy ra nữa, đúng không này? Và nếu chúng ta buộc lòng phải nâng ô mô 1 ký lên dịch vụ từ 89 lên 94% thì có khi phải hy sinh cái gì? Hy sinh cái đó ảnh hưởng thế nào đến dịch vụ, ảnh hưởng thế nào đến việc bị phạt ở kênh siêu thị, ảnh hưởng thế nào đến việc là tồn kho có thể dựng lên, đúng không ạ? Và những cái thay đổi kế hoạch sản xuất, đúng không? Và cũng như là hiệu suất lợi nhuận biên. Bọn tôi cá thể hóa các quyết định của mình, đúng không ạ? Đến mức độ là gì? Ngành hàng, thậm chí là sản phẩm textile luôn và vùng miền, đúng không ạ? Và chúng tôi cùng nhau ra các lựa chọn. Như vậy là có tăng ca để làm thêm cho lại 1 cân không? Hay là liệu có nên lấy bớt hàng về, hàng cũ ở ngoài thị trường về để mà tung cái mới, chấp nhận vứt đi một lượng hàng lớn, đúng không? Nhưng mà tung cái mới ra thì là có cơ hội là nâng cao cái doanh số lẫn về lợi nhuận biên không? Đó là một cái diễn đàn để chọn lựa, chứ không phải là nơi ra quyết định ngay lập tức về các con số nằm trên màn hình. Thì để chuyện đó xảy ra sẽ không có một cái cây đũa thần nào cả. Các bạn cần bảo đảm rằng là các cái đối tượng nguyên thủ ở trong tổ chức họ hiểu sâu sắc rằng cái đóng góp của họ và thậm chí là quân của họ vào trong cái buổi họp có tính lựa chọn đấy nó quan trọng đến cỡ nào. Phải kể ra câu chuyện đấy, phải lượng hóa được cái ảnh hưởng của họ câu chuyện đấy, để truyền cho họ năng lượng rằng tôi không lấy mất đi của bạn cái quyền lực của bạn trong tổ chức, mà thậm ra là tôi nâng và tôi tôn tạo cái vai trò của bạn và đội ngũ của bạn trong câu chuyện đấy. Có khi đấy chỉ là một quản đốc của một cái xưởng nấu mì thôi, hay là một cái xưởng nấu nước mắm thôi, hay là xưởng bột giặt thôi. Vai trò của họ tự nhiên trở nên rất quan trọng. Ngày xưa có ai nhớ tên họ là gì, chỉ biết là ở đấy nó ra một ngày nó ra được khoảng độ 6 tấn hết. Nhưng bây giờ vai trò họ lại trở nên cực kỳ quan trọng, bởi vì họ là một trong các thành tố quan trọng để giúp cho buổi họp chiều thứ 6 đấy chọn được một lựa chọn ít tồi nhất cho tổ chức ở 1 tháng sau, 2 tháng sau. Có thể tôi nói đấy, chúng tôi khởi động từ đấy. Rồi sau đó là hàng nghìn việc khác phải xảy ra, chứ không phải đơn giản đâu. Chỉnh sửa lại toàn bộ hệ thống dữ liệu nền, dữ liệu dùng chung đấy, hay gọi là master data đấy. Đó, cho khách hàng, cho tập khách hàng, cho tập geography, cho tập kẻ trục thời gian, trục sản phẩm, trục đối thủ. Đấy. Và làm dần thì quen tay thôi, cũng phải mất vài năm, mất gần 2 năm trời nữa thì là nó thành hình. Và tôi rất tự tin rằng là từ năm 2008, 2010, 2012 là các anh chị em nó bắt đầu coi như tốt nghiệp ở Unilever ra, và nó bắt đầu nó đi ra, nó lang thang ở các doanh nghiệp khác. Và cái may mắn là anh em nó bắt đầu triển khai các mô hình đấy một cách rất thành công ở doanh nghiệp như Tân Hiệp Phát, Vinamilk và một số doanh nghiệp khởi nghiệp ở cỡ 2-3 ngàn tỷ là họ áp dụng khá là tốt, chứ không phải là không đâu. Chứ tôi không nghĩ là họ không áp dụng, có áp dụng, nhưng mà vẫn áp dụng ở mức độ rất là đơn sơ thôi. Là chủ yếu vẫn là có một cái lõi ERP nhỏ và ông vào khoảng vài nghìn cái bảng Excel linh ta linh tinh ở đấy. Nhưng ít nhất là họ rất nghiêm túc trong câu chuyện là các dữ liệu đấy được bảo vệ, được xây dựng, được trau chuốt, đúng không? Cái vai trò của từng con người trong cái việc cung cấp dữ liệu, đúng không? Và để ra được cái lựa chọn đấy là được nâng lên rất là rõ. Và cuối cùng mới là câu chuyện của công nghệ. Tôi không nghĩ công nghệ đóng vai trò có quan trọng ở đây, nhưng vấn đề triển khai nó là rất quan trọng, nhưng bản thân nó không phải là cái quan trọng nhất. Nhưng cái người triển khai nó phải là người hiểu sâu sắc rằng nó không phải là câu chuyện đưa một công nghệ vào và có một cái thần, có một cái keng là ngày mai, tháng sau hay là thậm chí 1 năm sau là chúng ta sẽ có một cái cơ hội mới cho tổ chức đấy để ra các quyết định tốt hơn về tăng trưởng và lợi nhuận. Tôi không tin thế. Nó là một hành trình dài và phải rất kiên nhẫn. Vâng, cảm ơn anh Nguyên về một câu chuyện truyền cảm hứng rất là mạnh mẽ. Tôi tin rằng là những cái quan điểm của anh Nguyên trong cái việc là chúng ta ứng dụng bất cứ một cái công nghệ nào thì thứ nhất chúng ta không nên đặt quá cái tầm quan trọng của công nghệ đó. Quan trọng là cách thức chúng ta triển khai như thế nào. Thứ nhất là lấy con người làm trọng tâm. Cụ thể ở đây chính là lấy khách hàng làm trọng tâm, làm thế nào để có thể phục vụ tốt được những tập khách hàng của chúng ta đã có. Và thứ hai là nội tại trong tổ chức, những con người mà chúng ta đang trực tiếp sản xuất kinh doanh như vậy, làm thế nào họ thể
thấy được cái vai trò của mình, cái tầm quan trọng của mình trong cái việc là trên một cái lộ trình chuyển đổi của doanh nghiệp mình đóng góp sức như thế nào, tạo ra cái ảnh hưởng ra làm sao, và họ thực sự là toàn tâm toàn ý đối với tất cả từ ban lãnh đạo cho tới quản lý cấp trung và cho tới toàn bộ nhân viên phía dưới. Cũng như anh Ngọc cũng đã chia sẻ thì cái khái niệm S&OP nó cũng ra đời khá sớm rồi, trước cả khái niệm chuyển đổi số gần đây. Thì tuy nhiên là nó cũng có cái sự tương đồng với cách thức. Thì qua câu chuyện của anh Nghiên chúng ta cũng thấy được rằng là cái văn hóa phối hợp liên phòng ban rồi số liệu, các thứ phối hợp mà chúng ta cần có một cái master data trong tổ chức nó quan trọng đến nhường nào. Đấy, vậy thì phải chăng cái việc hoạch định một cái chiến lược chuyển đổi số cho các công ty sản xuất và cung ứng là cần thiết để triển khai các giải pháp như S&OP nói riêng và hướng tới việc công ty quản trị số theo dữ liệu nói chung? Thật ra nó là chiến lược kinh doanh. Đấy, và chuyển đổi số là một vũ khí mà nếu ngày xưa mà những ông quản lý công ty giỏi ấy, là những ông rất giỏi về máy móc sản xuất. Các ông chủ nhỏ ngày xưa như ông Bắc Thanh của Tân Hiệp Phát nói về máy móc không ai nói lại ông cả, rất giỏi, đúng không ạ? Thì bây giờ cái thế hệ tiếp theo làm CEO của những công ty như Tân Hiệp Phát hay Masan phải là thế hệ các CEO hiểu sâu sắc rằng chuyển đổi số thật ra nó như cái máy hơi nước ngày xưa vậy. Nếu bạn không hiểu sâu sắc về nó, cơ hội bạn thắng rất ít. Thì là cái thế hệ CEO mới, thế hệ của các phó tổng mới phải là thế hệ hiểu sâu sắc rằng nó không là gì cả, nó chính là các máy móc thiết bị ngày xưa mà qua đó đã đưa doanh nghiệp thành doanh nghiệp tỷ đô thôi. Thì đầu tiên nó phải làm chiến lược của tổ chức đã. Thứ hai là đúng rồi, là chúng ta phải ngồi lại làm một cái bảng trắng và vài cái bút xanh đỏ thôi, rằng là hiện tại chúng ta đang ra quyết định thế nào vậy. Tức là ý ở trong phòng, người nào được trả lương cao nhất là ý đúng nhất. Thì S&OP sẽ gạt bỏ toàn bộ chuyện đấy. Là chúng ta phải gạt bỏ những cái kiến thức mang tính định kiến ra khỏi tổ chức. Đấy. Nhưng lúc đó ông gì anh chỉ nên làm cố vấn thôi. Thì phải rất mạnh mẽ, rất quyết liệt thì S&OP nó mới tồn tại được. Cho nên những cái quan điểm thực thi từ lời nói suy nghĩ của những người lãnh đạo cao cấp nhất của tổ chức, thường là ông chủ, chủ tịch, tổng đốc, các phó tổng, là rất quan trọng. Và bản thân họ phải nghĩ rằng là nếu mai họ nằm xuống, họ không tồn tại tổ chức này nữa, tổ chức này nó vẫn phải có được cái năng lực đấy, vẫn phải có năng lực, đúng không? Nắm được cái gì đang xảy ra xung quanh họ, đúng không? Các tập dữ liệu liên quan đến sale như ông này nói này, thông tin kinh doanh, dự báo, đúng không ạ? Bạn bảo đâu chỉ dự báo kinh doanh, phải dự báo cả về vật tư nữa chứ, dự báo về container chứ, container không có bán cho ai, dự báo về tàu xe chứ, đúng không? Sẽ có lúc không có xe để chạy đâu, dự báo về đối thủ. Thì tất cả những con số đấy nó đều được gom lại. Đương nhiên nó ngoài dự báo ra nó có con số rất thực, nó xảy ra mỗi ngày là sản xuất được bao nhiêu, nhập được bao nhiêu, trả được bao nhiêu nợ, đúng không? Thu được bao nhiêu nào, đúng không? Tồn kho dựng lên đâu rồi, có mặt hàng mà bán không ra, lý do tại sao? Tất cả thông tin đấy nó phải được gom lại theo một chuẩn mực cụ thể, để bất cứ người nào hôm nay đọc theo định dạng này, ngày mai phải đọc định dạng tương tự. Đấy là những điều rất quan trọng. Thì lúc đấy cái vai trò của chuyển đổi số, cái vai trò của hệ thống công nghệ thông tin ấy, nó bắt đầu lờ mờ nó hiện ra. Bạn không thể làm chuyện đó với một cái tờ giấy trắng hay một file Excel vớ vẩn được. Bạn phải đưa nó vào hệ thống có tính tích hợp. Và nó trở thành dần dần nó trở thành các luật chơi, rằng bạn không được phép đưa ra các báo cáo mà không tuân thủ các tiêu chuẩn định dạng của tổ chức. Bị cấm luôn, thậm chí bị kỷ luật luôn. Bởi vì bạn đang phá hoại cái chiến lược phát triển mới của tổ chức. Bạn đang phát đi một cái tín hiệu sai. Dữ liệu bạn vẫn có thể sai chứ. Riêng cái cách bạn lấy dữ liệu cũng đã sai, thời điểm lấy dữ liệu cũng sai, cái kiến trúc dữ liệu dùng chung bạn cũng tự chế ra, bạn sẽ truyền một thông tin rất khác cho tổ chức và điều đó rất nguy hiểm. Đấy. Thì dần dần những cái hoạt động như vậy phải rất rắn, phải loại bỏ những cái tư tưởng đấy, phải loại bỏ những hành động đấy dần dần. Thì khi đấy cái hệ thống chung của chúng ta nó mới có giá trị. Thì cái thông tin khi nó được chuyển giao giữa hàng nghìn con người trong tổ chức ấy, thì nó bảo đảm rằng là cái độ an toàn của thông tin, cái độ đáng tin cậy của thông tin, đúng không ạ? Bởi vì một ngày nào đấy hoặc có vài lần mà chúng ta đưa ra thông tin báo cáo, ông A nó một kiểu số, ông B một kiểu số, chúng ta sẽ đánh mất dần cái niềm tin của tổ chức, rằng là hóa ra là các anh cũng chỉ nói đùa, làm cho vui thôi. Đấy, chỉ có độ nghiêm túc của ban lãnh đạo công ty là rất quan trọng. Các cô các cậu lần đầu tiên lên trình bày thường hay có trò là làm đẹp, là PowerPoint, slide, transition rồi bay chuyển đẹp lắm, số bét nhẹ hết. Ui rồi, nhận mắng 2 lần là chán ngay, mắng tại chỗ luôn, thấy không? Hời hợt, không tận tâm, vô trách nhiệm, dùng từ rất nặng, bắt buộc phải dùng từ như vậy để các em nó trẻ nó vậy đã làm lại. Và một cái may thay là các em nó vậy đã làm lại các lần sau là nó tốt và nó lan tỏa. Đấy, lan tỏa. Đó là chuyển đổi số đó, để
để nó phục vụ một mục tiêu rất đơn giản, rằng cái buổi họp SNOP đấy của lãnh đạo, thông tin nó phải chính xác, nó phải có tính liên tục, nó phải có độ tin cậy cao để chúng ta có thể ra được các lựa chọn quan trọng. Vâng, xin cảm ơn anh Nguyên. Đấy thì trong cái phần chia sẻ của anh Nguyên thì mình cũng thấy rõ được thêm rất là nhiều điều trong cái việc là thứ nhất là cái tính hợp nhất cũng như là cái độ tin cậy của dữ liệu trong tổ chức như thế nào. Ngoài ra là cái con người sử dụng dữ liệu như thế nó có nhìn vào cùng một cái dữ liệu đồng nhất hay không. Tôi cũng có một câu hỏi xin dành cho anh Quân Ngọc. Với vai trò là một nhà tư vấn chuyển đổi số và trọng tâm là tạo ra được cái sự xuyên suốt trong toàn bộ các khâu từ kế hoạch đến sản xuất và cung ứng, thì anh cho biết là doanh nghiệp nên bắt đầu từ đâu để xây dựng một giải pháp S&OP phù hợp? Và bên cạnh đó thì những cái rào cản nào mà các doanh nghiệp Việt Nam đang phải đối mặt và các thách thức vượt qua các rào cản này khi thực hiện chuyển đổi số hướng tới mục tiêu quản trị xuyên suốt là gì? Cũng như anh có thể nêu ra một số lưu ý trong việc lựa chọn đối tác, ví dụ như là tư vấn triển khai rồi là kết hợp tư vấn và triển khai khi thực hiện chuyển đổi số để có thể đạt được những cái mục tiêu này. Vâng, xin mời anh Quân Ngọc chia sẻ. Xin cảm ơn câu hỏi của anh Trung. Trước hết thì tôi cũng rất là đồng quan điểm với những chia sẻ của anh Nguyên cũng như là anh Ngọc. Ở đây tôi sẽ bắt đầu bằng một cái câu chuyện thực tế. Khi mà chúng tôi đến một doanh nghiệp, một cái doanh nghiệp này cũng không lớn. Doanh nghiệp này làm trong ngành in, tôi chắc là xin phép không tiện nêu tên. Và khi họ, cái việc đầu tiên là họ rất tò mò, họ nói là hình như là FPT là các bạn có công nghệ, các bạn biết về AI, các bạn biết về trí tuệ nhân tạo. Vậy các bạn có thể vào, các bạn giải hộ chúng tôi một cái bài toán nó rất đơn giản là chúng tôi làm sao phải sắp xếp lại được cái kế hoạch sản xuất. Cái việc này thì đối với cả những người làm toán thì chúng tôi thì cũng là một cái thú vị. Nhưng mà khi mà chúng tôi vào ở trong đó thì mới phát hiện ra nó không phải là những cái mô hình như là anh Ngọc vừa mới nói, là chúng ta không phải là dùng các cái mô hình như là quy hoạch tuyến tính hay là những cái mô hình về dự báo, mà nó chính là những vấn đề mà anh Nguyên đang nhắc đến đầu tiên. Nó là câu chuyện về cái văn hóa và cái cách thức tổ chức. Và ở đây là cái quan điểm đầu tiên là quan điểm của cái người cầm trịch, chính là cái người đi đầu của cái tổ chức đó. Và doanh nghiệp đó thì anh chủ tịch, anh ấy xuất thân cũng rất giống như các doanh nghiệp khác. Anh ấy đi từ một doanh nghiệp nhỏ đi lên, anh ấy nắm vững từng khâu của sản xuất như thế nào. Anh ấy biết chắc chắn là một cái máy đấy với công suất đang là bao nhiêu mà không cần thiết phải trang bị thêm một cái hệ thống tự động hóa làm gì. Vì trong đầu anh ấy nắm rất rõ, vì anh ấy là người thậm chí còn đi mua và tự tham gia cùng cái quá trình thiết kế. Chúng ta sẽ nhìn từ những cái ví dụ đó, và tôi cho rằng những ví dụ đó là những ví dụ rất phổ biến của các doanh nghiệp Việt Nam. Khi các doanh nghiệp Việt Nam mong muốn chúng ta sẽ dùng công nghệ hóa, hoặc là chúng ta sẽ dùng những cái việc để làm sao để liên thông được, chúng ta sẽ có những cái bức tranh đẹp hơn trong cái việc quản trị và ra quyết định. Cái gốc đầu tiên là họ đang không xây lại được một cái mô hình kinh doanh mà họ mong muốn, mà không có mô hình kinh doanh chuẩn. Đặc biệt với xã hội hiện nay, với cái sự cạnh tranh hiện nay, với tất cả những cái yếu tố hiện nay thì không hề có cái nào gọi là một cái mô hình kinh doanh chuẩn. Ngày hôm nay là Fed đang ra một cái quyết định tăng tiếp tục, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ thấy là tăng lần thứ 9. Nó sẽ ảnh hưởng đến Việt Nam như thế nào? Ngày mai nếu như ngân hàng Việt Nam tiếp tục giảm lãi suất thì nó ảnh hưởng ra làm sao? Tất cả những cái liên quan, những cái yếu tố đó thì chúng ta cần phải có những cái bài toán để chúng ta sẽ đưa những cái mô hình và chúng ta sẽ lựa chọn xem là cái gì nó là cái phù hợp nhất trong cái bối cảnh này. Và với các doanh nghiệp, cái sự xuyên suốt này nó sẽ không phải đòi hỏi là chúng tôi sẽ làm một cái con gà rồi mới có một quả trứng. Nghĩa là tôi phải có một cái bức tranh đẹp đẽ, tổng thể quản trị cho toàn bộ doanh nghiệp theo hình thức là trang bị đầy đủ. Tôi phải có ERP, tôi phải có MES, tôi phải có hệ thống gọi là quản lý lập kế hoạch kinh doanh, tôi phải có hệ thống quản lý cung ứng, tôi quản lý CRM vân vân. Cái gốc đầu tiên là cái cách thức phối hợp làm việc và tạo ra được cái mô hình kinh doanh và thử nghiệm mô hình kinh doanh với nhau. Thì tôi cho rằng đây là cái việc đầu tiên doanh nghiệp nên quay trở lại. Và tôi cho rằng thêm một điểm nữa là thế này, doanh nghiệp nên đồng hành cùng nhau và đặc biệt là nên mời những cố vấn. Ở trong trường hợp này là những cố vấn đã đi đằng trước những cái công ty hoặc là những chuyên gia, họ sẽ giúp cho doanh nghiệp xác định ngay cái gốc là ai sẽ là owner của việc này. Một cái câu chuyện mà tôi có trao đổi với anh Nguyên trước cái buổi ngày hôm nay, anh Nguyên có kể một cái mà tôi hoàn toàn vô cùng là tâm đắc ấy. Có nghĩa là gì? Là làm thế nào để một tổ chức không phụ thuộc vào bất cứ cá nhân nào. Đây là cái rất khó chứ không phải là chỉ là câu chuyện khó. Bởi vì sao? Các doanh nghiệp luôn luôn tồn tại bởi vì cái người
ít nhất là cái người nó là được trả cao nhất đây thôi, chắc chắn không phải lương đúng không anh, mà là cái người mà đã có cái quyền cao nhất ở đây, cả về mặt tiền nong, cả về mặt ra quyết định, họ là founder, họ là người có trọng trách nhất, vân vân và vân vân. Vậy thì khi cái văn hóa đó phải được xác lập cùng chung trong cái mô hình kinh doanh, và một cái yếu tố rất hay là cái từ rất là thời thượng hiện giờ là cái từ chuyển đổi số ấy, bản chất là chiến lược chuyển đổi số, nó là một cái chiến lược để chúng ta hiện thực hóa nhanh những cái mô hình kinh doanh thử nghiệm này. Trong chiến lược chuyển đổi số thì nó có 3 cái yếu tố thành phần. Thứ nhất là mô hình kinh doanh, thứ hai đó là yếu tố về công nghệ, và thứ ba nó là yếu tố về văn hóa và con người. 3 yếu tố này bắt buộc phải đi cùng nhau thì nó mới tạo ra được một cái góc về chuyển đổi số. Chứ nó không đi quá thiên về công nghệ, nó không đi quá thiên về con người và đi quá thiên về kinh doanh. Nên tôi nghĩ rằng cái việc đầu tiên mà các doanh nghiệp nếu muốn bắt đầu với câu chuyện S&OP, một cái khái niệm rất là lâu trên thế giới, nhưng với nó luôn luôn mới với bất cứ một quốc gia nào bởi một cách làm đúng, thì hãy bắt đầu bằng sự kết hợp chung của cả 3 yếu tố là kinh doanh, công nghệ một chút xíu và yếu tố con người. Chúng ta sẽ đặt những cái mô hình này và đặt ngang nhau để sau đó chúng ta lấy cái điểm đó làm cái điểm trọng tâm để phát triển tiếp. Thì đó là cái việc đầu tiên bắt đầu, thay vì việc là nghe cái này nó hơi giống công nghệ thì quyết định là giao cho một anh là giám đốc công nghệ CEO, hoặc là cái này thuộc về anh chuỗi cung ứng thì là giao cho anh làm giám đốc chuỗi cung ứng, hoặc anh phó tổng phụ trách cung ứng làm, hoặc là ngược lại là thậm chí là kể cả anh tổng giám đốc anh làm nhưng anh cũng sẽ không biết bắt đầu từ đâu, bởi vì đôi khi anh ấy cũng vẫn phải lăn tăn nhất trong câu chuyện là giữa một loạt những kế hoạch tối ưu sản xuất, tôi có 2 khách hàng quan trọng cùng đòi làm trước, tôi biết làm cái gì trước, biết làm cái gì sau. Nó không có câu trả lời thế nào là đúng, thế nào là sai ở đây, mà hãy chọn những cái mô hình và những cái điểm về dịch vụ khách hàng xuyên suốt, dịch vụ khách hàng tối ưu như là anh Nguyên vừa chia sẻ với chúng ta. Và trên thực tế thì khi chúng ta đã có những cái phương án đó rồi thì những công cụ mà anh Ngọc cũng vừa chia sẻ nó sẽ giúp đỡ cho doanh nghiệp có một cái bức tranh nó nhanh hơn, số liệu nó có cái sự tin cậy hơn, và nó sẽ dễ dàng hơn để chúng ta ra quyết định. Để làm được việc đó thì cái rào cản lớn nhất nó nằm ở yếu tố con người. Nó không hề nằm ở yếu tố về mặt ngân sách, nó không nằm ở yếu tố về mặt công nghệ, mà chính là yếu tố con người, và tôi gọi là yếu tố về văn hóa số từ nó cũng từ mới. Yếu tố con người ở đây là chính là cái người đầu tiên họ muốn thì họ sẽ quyết tâm đến mức nào, hay là đấy chỉ là một cái mà họ mong muốn và họ đi họ tham khảo, họ nghe, họ đi họ tham gia những hội nghị, hoặc là họ đến một cái bàn tiệc nào đó giữa những ông chủ với nhau, họ thấy rằng tò mò công ty Vinamilk làm được, Unilever làm được, về nhà chúng tôi cũng phải làm được. Cái đó là cái gọi là một cái là chỉ là yếu tố mong muốn thôi, còn cái việc mà quyết tâm triển khai thì hoàn toàn khác. Đó, thì đấy là cái cách mà các doanh nghiệp nên vượt qua cái rào cản đầu tiên, là hãy ngồi lại với nhau và hãy nhìn S&OP nó không phải là một cái giải pháp về công nghệ, mà nó phải là một cái chiến lược kết hợp giữa 3 cái mô hình mà tôi cũng vừa chia sẻ cùng với tất cả các anh chị. Đó. Thêm một số lưu ý khác là gì? Cái đối tác tư vấn triển khai thì ở đây với doanh nghiệp của chúng ta S&OP nó không phải là một cái đũa thần. Nó không phải là cái đũa thần để cho chúng ta những công thức, mà nó chỉ là khi chúng ta lựa chọn 2 đến 3 mô hình mà trong tiếng Anh chúng ta vẫn hay dùng là what if analysis, đúng không ạ? Analysis. Thì khi mà đưa ra những cái what if đó là bản chất nó là chỉ là giả định thôi. Nếu tôi làm thế này thì sao, và nếu tôi làm thế kia thì sao? Cái lợi và cái hại là gì? Thế thì những cái điểm đó nó cũng sẽ giúp cho chúng ta là doanh nghiệp nên thay đổi một cái văn hóa, từ cái văn hóa là phải ra được tất cả những cái bức tranh đẹp nhất theo một cái thiết kế đầy đủ nhất, thì hãy bắt đầu bằng cái văn hóa là vô cùng linh động, agile, là agility. Cái này cũng rất là mới với Việt Nam, không dễ để các doanh nghiệp Việt Nam áp dụng được cái văn hóa về cái sự linh động này vào đó. Và nếu đặc biệt là càng các công ty sản xuất thì cái văn hóa này lại càng khó nữa. Cái này thì tôi cũng rất là may mắn là trong cái thời gian mà tôi làm khoảng 20 năm thì các doanh nghiệp sản xuất tôi làm khá nhiều, thì rất khó để có thể đưa được cái văn hóa này vào. Vậy thì cùng nhìn về một hướng và cùng tạo ra những cái kết quả linh động đó là những cái mà cần có sự phối kết hợp giữa những chuyên gia hàng đầu về S&OP, đặc biệt là về quản trị và kinh doanh, chứ cũng không phải là về công nghệ. Sau đó đến những cái đối tác về tư vấn chuyển đổi số, những đối tác về công nghệ như là Oracle và một số đối tác công nghệ khác, và một số đối tác triển khai để tạo ra được những cái sản phẩm nhanh đưa vào, nhanh thử nghiệm để xem những cái kết quả, tạo cái cảm hứng để cho tất cả cái tổ chức của chúng ta cùng tin tưởng và tiếp tục thực thi cái phần này. Thì đây là một vài những cái chia sẻ rất là mong là có thể đóng góp được cho các doanh nghiệp khi họ muốn bắt đầu với S&OP như này. Cảm ơn về chia sẻ của anh Ngọc.
Qua phần chia sẻ của anh Ngọc thì tôi cũng thấy được rằng là những cái từ khóa mà anh Sọc sử dụng cũng khá tương đồng với cả anh Nguyên, trong cái việc là chúng ta phải đặt cái văn hóa số hay là con người số nó là cái yếu tố quan trọng nhất trong việc vận hành một doanh nghiệp hay là đưa một chiến lược tới cái bến bờ cuối cùng, đúng không ạ? Đấy, vậy thì xin quay trở lại một chút với anh Nguyên. Đấy, thì đối với anh Nguyên, khi mà chia sẻ những câu chuyện như vậy thì tôi cũng muốn đào sâu thêm một chút về cái kinh nghiệm của anh trong cái quá trình mà mình giúp các cái doanh nghiệp trước đây trong cái việc lập kế hoạch xuyên suốt từ sản xuất tới cung ứng. Đấy, vậy thì với sự phát triển vượt trội của các công nghệ hiện nay như anh có thể thấy, ví dụ như là phân tích dữ liệu lớn hay AI, tôi cũng hiểu được rằng là cái yếu tố con người của anh rất quan trọng, và anh cũng coi rằng S&OP nó đơn giản, nó chỉ là một cái diễn đàn bao gồm những cái con người cốt cán nhất họ tham gia vào tổ chức. Vậy thì chúng ta cũng có thể là đề cập một chút xem là cái quan điểm của anh về cái yếu tố công nghệ với sự phát triển hiện nay như thế nào, nó ảnh hưởng đến cái quan điểm về quản trị cũng như điều hành doanh nghiệp của anh ra làm sao. Thì là ở cách đây khoảng độ 18 năm thì người ta vẫn làm SOP đấy thôi, đúng không ạ? Đấy, thì nó có cái gì thì việc đầu tiên nó phải có là phải có một hệ thống ERP, có rẻ tiền bèo nhào cỡ nào cũng phải có một cái để nó lưu được các cái giao dịch hàng ngày về tài chính, kế toán, mua hàng, bán hàng, linh ta linh tinh, những cái rất là basic, rất là cơ bản. Cái thứ hai, nó cũng phải là nơi mà mọi người quan tâm, tận tâm, đúng không ạ? Xây dựng và bảo vệ cái tính kiến trúc của cái dữ liệu ở trong đấy. Định nghĩa khách hàng là nó phải như vậy, định nghĩa sản phẩm như là nó phải như vậy, định nghĩa về vùng miền như nào là nó phải như vậy, đúng không? Đấy, là cái tập dữ liệu dùng chung phải được bảo vệ. Đó, những cái rất cơ bản. Ngày xưa làm gì cần dữ liệu, công nghệ hôm nay không cần thiết, cách đây 15 năm bọn tôi đã làm rồi. Đấy, rồi có một cái hệ thống làm báo cáo cũng phải đơn giản dễ dùng, đúng không? Báo cáo đa chiều, báo cáo OLAP ngày xưa đấy, bây giờ mấy ông dùng cái từ to từ lớn BI rồi đấy, thì lại có một hệ thống báo cáo đa chiều, có thể là kéo thả rồi chặt chém các ngách được, để ít nhất có một cái cảm nhận về cái dữ liệu của mình là nó đi đến đâu rồi. Đó, ngày xưa thì nó cũng có những cái công nghệ sẵn rồi, SQL rồi Oracle có rồi. Thì ngày xưa cái gì bọn tôi không có, cái bọn tôi không có ở ngày xưa là bọn tôi không giúp được nhiều cho khối cung ứng, khối supply. Đấy, họ toàn là dùng kinh nghiệm hết. Thì đến khoảng cỡ 2006, 2007 thì là cái công nghệ nó bắt đầu nó già dặn, là bọn tôi bắt đầu áp dụng vào. Thì đó chính là cái công nghệ tối ưu hóa bằng máy. Ngày xưa là ở nhà máy là họ phải tối ưu hóa bằng não, bằng cơm. Thì bắt đầu bọn tôi đưa cái sử dụng công nghệ là tối ưu hóa. Nó trả lời câu hỏi gì? Nó trả lời câu hỏi là bạn đưa cho tôi các hàm mục tiêu, là bạn thích dịch vụ bao nhiêu, hiểu chưa? Bạn thích tồn kho khoảng bao nhiêu, bạn cho biết chi phí lưu kho là bao nhiêu, đúng không ạ? Bạn cho tôi lãi vay ngân hàng là bao nhiêu, bạn cho biết cái công sản xuất của cái mặt hàng đó chạy trong 2 ngày là bao nhiêu, 3 ngày là bao nhiêu, nửa ca là bao nhiêu, 2 ca là bao nhiêu. Bạn cho biết cái chi phí để nếu mà chạy ngắn quá phải dừng lại để sửa máy là bao nhiêu. Bạn cho tôi biết là nếu mà bạn giảm cái doanh số của sản phẩm này thì bạn mất bao nhiêu lợi nhuận biên, và bạn muốn bao nhiêu lợi nhuận biên. Bạn đưa các hàm mục tiêu vào, và cái hộp đen đấy nó làm con AI nhỏ thôi, nó chạy khoảng độ nửa ngày, lúc cả ngày ấy, thì nó ra được một cái loạt các lựa chọn. Là nếu bạn chọn chạy theo phương án này, đúng không, thì bạn sẽ phải ra lệnh mua cho tôi thêm ít tồn kho này, tồn kho của các mặt hàng khác dâng là bao nhiêu đấy, bạn sẽ phải hy sinh ngành hàng nào về mặt dịch vụ khách hàng. Nó cho bạn các lựa chọn và bạn chọn thôi. Bạn tưởng tượng nếu mà không có cái giải thuật đấy và cái hệ thống tin học đấy, lúc là APO của SAP đấy, là lúc tôi ra là APO của SAP, của SAP, của hãng SAP, thì lúc đấy là có làm tốt như giời chăng nữa thì cuối cùng nó vẫn phụ thuộc cuối cùng vào cái cảm tính của người quản lý của nhà máy và các ông quản lý phân xưởng. Đấy, thì đó là cái thay đổi, tôi nghĩ là một cuộc thay đổi mang tính cách mạng, là đưa trí tuệ nhân tạo. Thật ra nói trí tuệ nhân tạo nó hơi quá, thật ra là machine learning, đó, nó chỉ là máy học thôi, và nó chỉ là tối ưu hóa thôi, chứ không phải là gì phức tạp cả. Bây giờ thì nó quá nhiều rồi. Và đến khi mà tôi về làm cho bên Masan thì bọn tôi áp dụng ngay lập tức, ngay năm 2014 về là tôi áp dụng ngay, là lúc đó dùng là ASCP ấy. Là bọn tôi áp dụng ASCP Advanced Supply Planning của Oracle thì giống hệt. Đấy, tức là bản thân nó là một bộ gì là thôi, còn hai ông phát triển khác nhau thôi. Thì đó là tôi nghĩ trong cái năng lực vận hành một cái doanh nghiệp, đúng không, mà trong cái kiến thức của tôi là doanh nghiệp hàng tiêu dùng thôi, đúng không ạ, cũng như năng lực vận hành SOP, thì nhờ cái
thay đổi rất lớn về công nghệ đấy. Cái đấy là cái thay đổi lớn nhất, là giúp chúng ta chạy các bài toán có hàm mục tiêu rõ ràng, đúng không? Có các số liệu đủ tin cậy và ra các lựa chọn mang tính kinh doanh chứ không mang tính là định kiến. Đấy. Và qua đó cái thông tin đấy khi nó đưa lên những các buổi họp SLP ấy, nó có độ tin cậy cao hơn để ban lãnh đạo ra các quyết định hoặc ra các lựa chọn, thì họ biết rất rõ về hậu quả của nó, hoặc ít nhất là biết rõ hơn về hậu quả của các quyết định đấy. Thì đấy, nếu ông hỏi về công nghệ thì tôi nghĩ là công nghệ tối ưu hóa, đúng không ạ? Từ cái thời cái đây mấy chục năm, là cái thời mà ông bạn thân của tôi, ông ra cái phần mềm Cplex xong bán cho IBM đấy, thì đó cũng là cái tập Cplex thôi, công nghệ Cplex là công nghệ tối ưu hóa thôi, theo hai mục tiêu thôi. Thì đó tôi nghĩ là một thay đổi lớn nhất, đấy, là dùng machine learning, dùng cái tối ưu hóa để đưa vào trong tối ưu hóa cái quyết định sản xuất và kinh doanh ở một thời điểm dựa vào các hàm mục tiêu của tổ chức. Đấy. Đấy. Và qua đó ông biết luôn là hậu quả của nó là bao nhiêu. Thì đó tôi nghĩ là cái lớn nhất. Tôi nghĩ cái thay đổi thứ nhì là cái thú vị, cái thay đổi thứ nhì ấy, là cũng là trong ngành công nghiệp của tôi thôi nhá, vì tôi sống quá lâu ở trong ngành này rồi, ngành hàng tiêu dùng rồi. Đó là giúp chúng tôi hiểu được cái lớp khách hàng tầng 2 của tôi sâu hơn. Đấy, thì bọn tôi bán cho nhà phân phối bán cho cửa hàng, doanh nghiệp hàng to thì tỷ đô trở lên thì họ có khoảng cỡ 200-300 nhà phân phối, có khoảng cỡ 200-300 nghìn cửa hàng ngoài kia. Thì hệ thống trí tuệ nhân tạo nó giúp chúng tôi hiểu sâu hơn về người bán hàng cấp 2 của bọn tôi. Tôi có thể vẽ được chân dung của một tiệm tạp hóa 65 m² ở Thủy Nguyên, Hải Phòng, giống hệt một người bán ở chân cầu Ô Môn ở Cần Thơ. Mà tôi không bao giờ gặp họ cả. Nhưng mà dựa vào đấy tôi biết rằng là cái đội ngũ bán hàng của tôi nên đến thăm họ và nên chào cái gì. Thậm chí bạn không đến, bạn gửi tin nhắn nó chị nên mua cái này, họ cũng gật đầu luôn, vì chắc chắn họ sẽ mua cái này. Thì đó là tôi nghĩ đó là cái thay đổi thứ nhì, là nó giúp cho các doanh nghiệp, bọn tôi thì không tiếp cận với cả người tiêu dùng trực tiếp được. Đấy, khách hàng họ thay mặt bọn tôi tiếp cận với người tiêu dùng trực tiếp. Đấy, siêu thị họ tiếp dụng hộ, mấy trăm nghìn cửa hàng họ tiếp cận họ, bọn tôi không tiếp cận được. Nhưng bọn tôi có cái dữ liệu bán cho họ, bán cho các cửa hàng đấy. Đấy, và bạn tôi dùng một số giải thuật AI nó cũng đơn giản thôi, là tôi giúp cho phòng kinh doanh ấy hiểu sâu sắc về từng cái cửa hàng đấy và vẽ được chân dung của các cửa hàng giống nhau, bất chấp geography họ nằm ở đâu. Đấy. Lúc đó tôi không còn thời gian, nhưng nếu còn thời gian tôi sẽ làm được, là thậm chí tôi cũng không nghĩ là doanh nghiệp nên vẽ tuyến đi cho salesman đi hàng ngày làm gì, mà mỗi buổi sáng 5:30 máy nó sẽ bảo là bạn nên đi tuyến nào, bao gồm cả đi tuyến đó là ít xăng nhất, đi tuyến đó đi đến đâu bạn làm gì. Thì bạn không cần phải đợi phụ thuộc vào anh salesman có trăm không, thì tôi mới chỉ áp dụng được một nửa đường thôi, tức là tôi ra được chân dung và ra được đơn gợi ý cửa hàng theo tuần. Đấy, vì anh em nó đi thăm cửa hàng một tuần có một lần thôi mà. Đấy, mà tôi nghĩ bước tiếp theo nếu mà với cái sức mạnh của FPT thì là cái việc mà chúng ta thậm chí là nhắc luôn buổi sáng là anh em sale ở khu vực đấy là anh nào đi tuyến nào, ngày nào đi cửa hàng nào, đúng không? Và trước đấy là có khi cửa hàng họ đã nhận cái gợi ý đơn trước rồi và không thể sai được, xác suất chúng rất cao. Thì đấy sẽ làm sức mạnh khủng khiếp. Nó giảm cái khả năng không có hàng trên kệ. Tôi không nói về tiết kiệm tiền trả lương nha, giảm cơ hội không có hàng trên kệ của công ty. Tôi luôn luôn đặt khách hàng làm trước, làm trọng mà. Rồi sau đó mới là câu chuyện hạn chế lãng công, giảm số lượng sale xuống, rồi số thời gian đi ít hơn, chúng ta đi xe ít hơn, đỡ tai nạn hơn, đúng không ạ? Tiết kiệm được tiền xăng và giảm cái lượng khí thải. Ví dụ thế là những cái yếu tố nó mang tính tích cực cho xã hội chứ, nhưng nó đi sau. Nhưng đối với doanh nghiệp đầu tiên là nó sẽ hạn chế tuyệt đối cái việc là đi mua hàng mà không có hàng, nó điều nhục nhất. Đấy, và điều đó sẽ tạo doanh số và tài sản lợi nhuận. Thì đó là AI. Đấy, thì đó là cái thứ nhì, là cuộc cách mạng thứ nhì. Đấy, cuộc cách mạng thứ ba của tôi đó chính là kênh online. Kênh kinh doanh online là một cái kênh làm cho tất cả các doanh nghiệp bán hàng đều ngạc nhiên về cái sức mạnh của nó. Đấy. Tôi nghĩ mọi người đều ngạc nhiên về sức mạnh khủng khiếp của nó, chứ phải không? Nhưng đến thời điểm này chỉ các doanh nghiệp nhỏ mới thật sự là đang dùng nó như một công cụ thêm vào để kinh doanh. Doanh nghiệp lớn họ vẫn có vẻ là nghi ngờ, sợ là giả, click đều mua view, so on so forth, rồi là phá giá,
Nó tôi chưa thấy các doanh nghiệp lớn Việt Nam thật sự là tận dụng cái hệ thống mạng xã hội để mà đưa vào kinh doanh một cách hiệu quả. Nhưng doanh nghiệp nhỏ là tôi thấy rồi, và có một vài doanh nghiệp nhỏ phải nói là rất thành công về vấn đề sử dụng cái cú tăng trưởng, cái cú thay đổi thứ ba về công nghệ. Mạng xã hội là một công nghệ nhé, tận dụng được nó là có ăn đấy chứ phải không đâu. Nhưng mà các doanh nghiệp lớn thì tôi chưa thấy họ làm gì. Các ông chủ bà chủ nếu mà nghe câu chuyện tôi nói phải tin tôi rằng là nó là những điều rất thật. Cái đó các bạn có thể làm được, tính bằng tuần bằng tháng chứ không tính bằng năm. Nhưng bảo đảm là các bạn phải có một cái hệ thống cơ bản dữ liệu đáng tin cậy, đúng không? Thì những cái bạn sẽ được hưởng những cái lợi thế gần như mặc định của công nghệ ngày hôm nay về dữ liệu lớn, về trí tuệ nhân tạo hay là máy học. Nó không quá vĩ đại như các bạn nghĩ đâu, nó chuẩn bị thành Word Excel rồi. Cho nên là hãy tin vào những thay đổi đấy, nó có giá trị tích cực và nó không đắt tiền, nó không quá đắt, đúng không? Đưa nó vào là có lời. Đấy, chắc chắn. Nhưng nó là một hành trình, cho nên cũng phải thử sai ở trao. Anh Ngọc hay nói ở trao thử sai và cũng phải có một chút kiên nhẫn. Chúng ta cũng thấy rằng là công nghệ hiện nay sẵn có, với sự tiến bộ công nghệ hiện nay qua câu chia sẻ của anh Nguyên, ví dụ như AI hay là các phân tích dữ liệu, thì nó cũng góp phần là đẩy nhanh cái việc là quá trình ra quyết định từ tầng lớp lãnh đạo. Đồng thời là nó cũng sẽ là một người bạn đồng hành hỗ trợ con người trong việc là giảm thiểu các cái công việc là mang tính chất là thủ công này, lặp đi lặp lại nhiều thời gian để tập trung cái sức lao động của mình cho những công việc có giá trị cao hơn. Tôi xin trở lại một chút với anh Ngọc và Oracle. Thì vậy thì anh có thể chia sẻ thêm cho quý vị khán giả những cái lợi ích về nền tảng cũng như là giải pháp công cụ chuyển đổi số của Oracle hiện nay cho các doanh nghiệp, đặc biệt là cho các doanh nghiệp sản xuất và cung ứng. Ngoài ra thì có những cái câu chuyện nào thành công trong cái hành trình mà anh thực hiện chuyển đổi số chuỗi cung ứng cho các khách hàng của mình hay không, mà anh cảm giác là có thể phù hợp để chia sẻ với cả khán thính giả? Trước tiên thì trước khi tôi chia sẻ về lợi ích và giải pháp để triển khai SOP như nào, thì tôi cũng chia sẻ quan điểm của mình. Tôi rất đồng ý với anh Nguyên và anh Ngọc về cái góc nhìn là chuyển đổi số hay là bất cứ cái giải pháp gì mà tôi sắp nói nó không phải là cây đũa thần để có thể là giải quyết được cái câu chuyện SOP. Và ngoài ra thì với cái chia sẻ của tôi ban đầu về cái thực tiễn ứng dụng SNOP ở Việt Nam nó đang ở mức độ chưa phổ biến, thì theo góc nhìn của tôi thì tôi cho rằng là lý do của nó đang nằm ở chỗ hai cái thử thách cơ bản của doanh nghiệp. Đó là doanh nghiệp vừa thiếu phương pháp và thiếu công cụ. Ở góc nhìn của anh Ngọc cho rằng là cái đầu tiên doanh nghiệp phải cần đó là sự quyết tâm. Nhưng tôi cho rằng là sau cái sự quyết tâm nó có được thì nó sẽ đến câu chuyện là phương pháp và công cụ. Ví dụ như là hôm nay chúng ta ở đây, chúng ta đang rất mong muốn lan tỏa cái lợi ích cũng như là các giải pháp, những câu chuyện thành công trong triển khai SOP của anh Nguyên đến tất cả các doanh nghiệp chúng ta ngoài kia. Thì tôi cho rằng nếu chúng ta làm tốt việc đó, nó vẫn đang ở góc độ là chúng ta giải quyết cái mục tiêu đầu tiên của anh Ngọc thôi, tức là đem đến cho doanh nghiệp một sự quyết tâm triển khai. Thì sau đó nó sẽ đến câu chuyện là phương pháp là gì và công cụ là sao, đúng không ạ? Thì trước khi nói về các giải pháp của Oracle mang tính chất là công cụ cho doanh nghiệp, thì tôi xin đề cập câu chuyện là phương pháp trước. Trong góc nhìn của tôi, ban đầu tôi có chia sẻ về cái mục tiêu SNOP về câu chuyện là quản lý tối ưu hàng tồn kho này, với những cái bài toán tôi đưa ra như là hoạch định nhu cầu cung ứng, rồi nguyên vật liệu cũng như là năng lực sản xuất. Thì như tôi đã đề cập, đó là cái cấp độ đầu tiên của ứng dụng SOP, nó rất là lâu đời rồi. Còn qua cái câu chuyện thành công của anh Nguyên về ứng dụng SOP và cái góc nhìn của anh Ngọc về SOP, thì tôi cho rằng đó là những cái cấp độ chuyên sâu hơn về ứng dụng SOP. Mà nếu mà tôi so sánh những cấp độ đó với cái lịch sử hình thành của SOP, thì tôi cho rằng nó là ở cấp độ thứ 3, thứ 4 rồi. Ví dụ như là ở góc độ tối ưu tồn kho thì nó là cấp độ rất là đầu tiên, rất là cơ bản. Trong câu chuyện của anh Nguyên thì có những cái kịch bản là chúng ta phải đưa những cái tham số về mặt giá bán, giá vốn, kỳ vọng lợi nhuận vào cái kịch bản SOP. Thì đối với tôi, đó chính là cái cấp độ tiếp theo của SOP, đó là tích hợp tất cả những cái thông số tài chính vào cái câu chuyện hàng tồn kho. Cũng trong cái câu chuyện của anh Nguyên, anh có chia sẻ vài cái kịch bản liên quan đến việc là chúng ta phải có nhiều cái phương án kịch bản để chúng ta lựa chọn. Và thậm chí như là góc nhìn của anh Ngọc cũng như của anh Nguyên ở góc độ là SNOP, nó không chỉ là câu chuyện tồn kho, nó chính là cái bản kế hoạch kinh doanh. Thì giữa hai cái câu chuyện đa dạng các kịch bản hoạch định và lập kế hoạch và chiến lược của doanh nghiệp, thì dưới góc của tôi nó là cấp độ thứ 3 của
ứng dụng SNOP. Và ban nãy thì cả anh Nguyên và anh Ngọc đều đề cập đến cái câu chuyện là văn hóa này, rồi đặc biệt như là trong chia sẻ của anh Nguyên về câu chuyện là tương tác giữa các phòng ban bộ phận. Thì đối với tôi nó lại còn ở cấp độ cao hơn của ứng dụng SNOP. Nó tiến tới cái cấp độ là tối ưu và cái sự tương tác trong chuỗi cung ứng của doanh nghiệp cũng như là các đối tác của doanh nghiệp nữa. Thì tôi chia sẻ câu chuyện đó trước bởi vì nó liên quan đến cái giải pháp của Oracle cho từng cái cấp độ ứng dụng SNOP nó là khác nhau. Quay lại cái câu chuyện phương pháp, ví dụ như là chúng ta biết đến câu chuyện thành công của anh Nguyên và team của anh Nguyên là đang đi lan tỏa, các thành viên trong team của anh Nguyên đi lan tỏa cho các doanh nghiệp khác, đúng không ạ? Rồi qua chương trình này thì cũng rất có hy vọng là có rất nhiều doanh nghiệp cũng có một cái ý niệm đầu tiên về cái việc là chúng ta bắt đầu SNOP như nào. Thì khi doanh nghiệp thiếu phương pháp thì người ta phải đi học, đúng không ạ? Người ta học từ chương trình chúng ta, học từ các team của các bạn của anh Nguyên. Nhưng mà chúng ta hình dung là gì? Ngoài kia chúng ta đang có hàng trăm ngàn doanh nghiệp. Thì liệu hai cách như hôm nay nó có phải là cách tốt nhất hay chưa? Thì đối với Oracle, cái giải pháp của Oracle nó không những nó chỉ là công cụ mà nó còn là phương pháp. Và chúng tôi cho rằng cái cách tốt hơn để doanh nghiệp đi học về phương pháp chính là học từ giải pháp. Bởi vì cái giải pháp đó đâu đó là đơn giản là cái giải pháp chúng tôi là chúng tôi đang giải quyết cho hàng trăm nghìn doanh nghiệp tương tự như các bạn trên thế giới rồi. Thay vì các bạn bỏ thời gian đi tham quan từng câu chuyện thành công thì đây chính là cái các bạn có thể học một cách nhanh hơn. Đó. Có một cái khảo sát năm 2019 nói về cái thực tiễn về ứng dụng SNOP ở trên thế giới thì cái khảo sát đó chỉ ra rằng là 63% doanh nghiệp gặp khó khăn trong triển khai OP vì vướng vấn đề về dữ liệu và kết nối dữ liệu. Cái dữ liệu ở đây ví dụ là gì? Các tham số để phục vụ cho hoạch định NLP nó rất là đa dạng, nó đến từ rất nhiều phòng ban. Đấy, vì chúng ta phải kết nối kinh doanh, cung ứng, sản xuất, kế toán nữa. Và cái câu chuyện khó khăn ở kết nối dữ liệu ở đây là gì? Ví dụ như là trong quá trình triển khai ERP, tôi gặp một số doanh nghiệp, các bạn ấy đưa ra một yêu cầu là tất cả các nghiệp vụ ở dưới kho là các bạn không được nhìn giá của hàng hóa. Đấy là một cái rào cản rất là lớn cho cái công tác làm SOP, bởi vì cái giá của hàng hóa thì nó phải là cái tham số đưa vào hoạch định SOP, mà SOP nó là câu chuyện như anh Nguyên chia sẻ, nó là cái diễn đàn cho các bộ phận, đúng không ạ? Thì đấy là cái ví dụ về tại sao cái khảo sát này nó chỉ ra cái câu chuyện là dữ liệu và cái khả năng có được dữ liệu nó là rào cản rất là lớn, cũng như là 63% doanh nghiệp thế giới người ta cũng gặp vấn đề như vậy. Thì ở cái câu chuyện như thế thì cái giải pháp của NetSuite nó là một, như anh Nguyên cũng chia sẻ là gì? Cái giải pháp cái đầu tiên doanh nghiệp nên có đó là hệ thống ERP. Và trong cái thử thách này mà tôi đưa ra cái câu chuyện về dữ liệu và truy cập dữ liệu giữa các phòng ban thì bản thân hệ thống ERP nó sinh ra cái mục tiêu của nó chính là trang bị cho doanh nghiệp một hệ thống kết nối giữa tất cả phòng ban với hệ thống quy trình nghiệp vụ. Thì ở góc nhìn đó, hệ thống ERP nó giải quyết cái vấn đề dữ liệu và truy cập dữ liệu một cách tốt nhất cho bài toán SOP. Và ở đây tôi không nói là nếu các bạn cần SOP, các bạn đi làm ERP, bởi vì mục tiêu của ERP nó là nhiều hơn thế. Nhưng mà cũng như câu chuyện của anh Nguyên chia sẻ là gì? Nếu các bạn có ERP thì rõ ràng là cái hành trình các bạn hoạch định SOP nó thuận lợi hơn rất nhiều. Và ngoài ra thì như tôi chia sẻ là các cấp độ ứng dụng SOP thì nó cũng rất là khác nhau. Cái câu chuyện mà chúng ta đang nói về cái câu chuyện là tối ưu hàng tồn kho thì ở cấp độ đầu tiên thì Oracle có một giải pháp ERP với một cái phân hệ, cái tên phân hệ đó nó là chính xác là Demand Planning, tức là hoạch định nhu cầu cung ứng nguyên liệu và năng lượng xuất, và nó làm cái phân hệ khá là hữu ích để đạt được cái mục tiêu SNOP ở cấp độ đầu tiên là tối ưu hàng tồn kho. Ngoài ra thì các giải pháp của Oracle thì cũng có những giải pháp tương ứng để giúp cho doanh nghiệp hoạch định được SNOP ở những cấp độ cao hơn. Ví dụ như là nếu doanh nghiệp hướng tới câu chuyện là tích hợp các tham số về tài chính vào SNOP, cũng như là có đa dạng những kịch bản kinh doanh, tức là hướng tới cấp độ cao hơn nữa như tôi chia sẻ, thì bản thân là gì? NetSuite sẽ có cái giải pháp chuyên sâu hơn, đó là NetSuite Planning and Budgeting. Nó là giải pháp chuyên sâu hơn và đã sẵn sàng tích hợp với cái hệ thống ERP rồi để phục vụ cho cái nhu cầu SNOP nó cao hơn. Thậm chí như là ở cấp độ chuyên sâu hơn, như ban nãy anh Nguyên cũng chia sẻ một số cái ví dụ về cái việc là công nghệ nó giúp cho cái câu chuyện là phân tích số liệu trong các kịch bản SNOP đấy, nó có nhiều cái thông tin nó trực quan để hỗ trợ mọi người đánh giá hiệu hơn.
Thì trong cái cấp độ cung cấp giải pháp của Oracle NetSuite ấy, thì chúng tôi đang cho rằng gì, đến được cấp độ đấy tức là chúng ta đã đến được cái cấp độ nó gọi là phân tích số liệu, tức là data analyst. Và nói đến data analyst thì nó là cái phạm trù về ứng dụng công nghệ nó còn cao hơn cả ứng dụng về ERP cơ. Nó sẽ là câu chuyện cũng như anh Nguyên nói, nó sẽ là câu chuyện là business intelligence chẳng hạn. Thì ở cái cấp độ ứng dụng S&OP mà cần phải tích hợp với câu chuyện phân tích số liệu thì lúc đó Oracle chúng tôi sẽ có những cái giải pháp chuyên sâu về phân tích số liệu, nó gọi là NetSuite Analytics Data Warehouse. Thậm chí nếu mà chúng ta cần đa dạng những kịch bản phân tích, kéo thả này, what if này, mô phỏng này, thì đấy chính là cái cấp độ cao hơn nữa trong cái việc ứng dụng công nghệ và SOP. Mà trong cái góc nhìn giải pháp chúng tôi nó gọi nó là cái cấp độ nó gọi là business intelligence, hay còn gọi là trí tuệ doanh nghiệp. Thì ở cấp độ đó thì Oracle sẽ còn những cái giải pháp chuyên sâu hơn nữa cho cái cấp độ đó. Trở lại cái ý thứ hai là về các câu chuyện thành công của khách hàng đã ứng dụng giải pháp của Oracle Suite. Thì chúng tôi cũng có khá nhiều khách hàng ở Việt Nam. Nhưng tuy nhiên là do cái yếu tố bảo mật thông tin cũng như là chưa được sự đồng thuận của khách hàng về câu chuyện chia sẻ, nên là tôi xin phép là chia sẻ một khách hàng trong khu vực. Và cái câu chuyện thành công này nó đã được công khai trên website của hãng. Thì đây là một công ty, nó tên là viết tắt là XCMG. Nó là công ty chuyên sản xuất những cái máy móc thiết bị cho ngành xây dựng như là xe xúc, xe cẩu, xe chở chẳng hạn. Thì trụ sở công ty này thì ở Trung Quốc và họ có hơn 20 công ty khác trong toàn cầu. Thì liên quan đến cái việc là ứng dụng công nghệ cho hoạch định SOP ấy, thì họ có đề ra những mục tiêu khá là cụ thể và họ đã đạt được cái mục tiêu đó trong cái việc là tối ưu chuỗi cung ứng. Ví dụ ở đây tôi xin phép kể ra hai cái tham số mà họ có thể đo lường được về cái việc là hiệu quả ứng dụng SOP. Thứ nhất, nó là cái hệ số nó gọi là order fill rate, tức là cái tỷ lệ đáp ứng đơn hàng. Và ở đây là gì? Sau khi ứng dụng, họ đã đo lường được cái tỷ lệ đó, họ đã đạt tới 98,5%. Tức là cứ 100 đơn hàng thì chỉ có rớt rơi đâu có 2 mấy phần đơn hàng không đúng thôi. Nhưng mà nãy anh Nguyên cũng chia sẻ câu chuyện về cái việc là đáp ứng đơn hàng của cái hàng nó là một cái ví dụ về cái phạm vi trong ứng dụng SOP. Thì ở đây khách hàng này họ đã làm được việc đó. Cái tham số thứ hai nó gọi là inventory return, tức là vòng quay hàng tồn kho. Và trong cái câu chuyện của doanh nghiệp này, nó là một doanh nghiệp trong lĩnh sản xuất, thì họ đã cải thiện được cái vòng quay tồn kho từ 3 đến 7 lần trên một năm. Ở góc độ mà so sánh những cái hệ số này với chuẩn ngành ấy, thì doanh nghiệp này cũng đang tiếp cận đến cái mức là dẫn đầu của ngành về vòng quay hàng tồn kho rồi. Quay sang cái ý thứ ba, tức là những cái lợi ích gì mà S&OP có thể đem lại cho doanh nghiệp, thì nó có rất nhiều lợi ích như là anh Nguyên cũng anh Lộc chia sẻ. Nhưng mà ở đây tôi quay lại cái phạm vi ứng dụng đầu tiên của SOP thôi, đó là tối ưu hàng tồn kho. Thì tôi thấy có hai cái lợi ích mà rõ ràng nhất mà chúng ta có thể nhìn thấy. Thứ nhất đó là câu chuyện tối ưu dòng tiền. Ví dụ như là chúng ta hoạch định SOP không tốt ở cái câu chuyện là chúng ta không đánh giá tốt được nhu cầu tương lai cũng như khả năng cung ứng, cũng như là các hoạch định khác về nguyên liệu, về năng sản xuất, thì chúng ta dẫn đến cái việc là chúng ta mua dư thừa hàng tồn kho. Mà dư thừa hàng tồn kho tức là đọng vốn ở đó, tức là chưa tối ưu được dòng tiền, và ngược lại. Cái lợi ích thứ hai nó cũng khá rõ ràng, đó là nó tăng được cái sự hài lòng của khách hàng. Trong cái câu chuyện gọi là hoạch định SOP ở góc độ là tối ưu tồn kho, nếu mà chúng ta hoạch định được cái nhu cầu tương lai của khách hàng tốt và chúng ta luôn đảm bảo cái khả năng cung ứng, thì với bất cứ cái nhu cầu mua hàng nào của khách hàng về câu chuyện là số lượng và cái thời điểm khách hàng muốn là chúng ta đều có thể đáp ứng được. Thì điều đó có nghĩa là chúng ta tăng được cái sự hài lòng của khách hàng về sản phẩm và dịch vụ của doanh nghiệp. Thì đấy là hai cái lợi ích tôi cho rằng rất là rõ rệt của SOP. Cảm ơn phần chia sẻ của anh Ngọc. Chúng ta thấy rằng là hôm nay là các diễn giả của chúng ta có cái từ khóa là dữ liệu, đúng không ạ? Thứ hai là các cái yếu tố về mặt con người cũng rất quan trọng, và cuối cùng là cái phương pháp. Chúng ta có rất nhiều các công nghệ có sẵn, tuy nhiên là cái phương pháp để mà triển khai như thế nào cho nó đúng, cho nó hiệu quả, và con người chúng ta đặt niềm tin như thế nào thì nó cũng là một cái yếu tố rất quan trọng cho nên phần tạo nên thành công. Vậy thì quay trở lại với anh Quân Ngọc. Với những kinh nghiệm của anh thì anh đánh giá như thế nào về những cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam trong việc là chuyển đổi số, giúp cho cái hoạt động sản xuất, cung ứng trở nên hiệu quả, liền mạch và thông suốt ạ? Trong xu hướng về phát triển xanh và bền vững thì việc chuyển đổi số tạo ra sự xuyên suốt từ kế hoạch tới sản xuất và cung ứng thì nó đóng một cái vai trò gì, và doanh nghiệp nên lưu ý những điểm gì? Xin mời anh Quân. Xin cảm ơn câu hỏi của anh Trung.
Tôi muốn chia sẻ là như thế này. Các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay thì đang có quá nhiều cơ hội trong việc chuyển đổi số nói chung và ứng dụng công nghệ. Tôi rất là ngạc nhiên là trong mọi thứ đều có vẻ đắt lên, kể cả lãi suất cũng đắt lên, thì có mỗi một thứ rẻ đi nó là công nghệ. Và thậm chí như gợi ý của anh Nguyên ấy là nó còn cao hơn. Nếu như anh Ngọc có nói là các nấc thang của bên S&OP thì cũng chia ra làm nhiều nấc thang khác nhau. Thì như anh Nguyên là có đặt đến một cái nấc thang cao nhất ấy, là gì, là các doanh nghiệp ở mức thành Rome thì nên kết hợp với cả các CESA, nếu như các CESA giơ tay xung phong. Thì ở FPT chúng tôi thì cũng đang thực hiện cái sứ mệnh tiên phong là như vậy. Bản thân khi mà FPT thì cũng đã phát triển khá lâu và chúng tôi cũng đã chuyển dịch bằng những cái công nghệ nền tảng thay vì chúng tôi chỉ làm những cái phần liên quan đến giải pháp. Và gần đây nhất thì chúng tôi có đưa công nghệ AI kết hợp với một cái chiến lược có tên là chiến lược DC5. Đây là chiến lược mà sẽ kết hợp hệ sinh thái bằng dữ liệu của các đơn vị trong cùng cái ngành liên quan đến sản xuất, cung ứng và đặc biệt là bán lẻ để có thể kết hợp với nhau. Nhưng tôi chỉ muốn nhấn mạnh rằng đây cũng là một trong những hướng đi mà FPT cũng đã rất chủ động để có thể kết hợp cùng với các doanh nghiệp khác trong cái việc là làm thế nào để thúc đẩy được toàn bộ cái sự phát triển nhanh hơn. Vậy quay trở lại là những cái cơ hội. Đầu tiên là cái giá về công nghệ là rẻ, đấy là một cái yếu tố rất là dễ. Tôi có cái may mắn là tôi làm ERP cũng được hơn 20 năm. Và tôi biết là trước đây Oracle thì giá nó cũng rất là cao, đúng không ạ? Cho đến khi mà Oracle cũng đã chuyển sang chiến lược về cloud và đưa giải pháp Oracle NetSuite vào. Thì đây cũng là một cái bước rất tốt cho các doanh nghiệp và đặc biệt là các doanh nghiệp Việt Nam để tiếp cận với cả một cái giải pháp tốt với cả một cái mức chi phí vừa phải so với những cái ngưỡng mà trước đây chỉ có những doanh nghiệp lớn mới có thể làm được. Thì đây là một cái ví dụ rất đơn giản để chúng ta sẽ thấy là cái việc cơ hội nó đến nhanh như thế nào. Điểm số 2, tôi hoàn toàn đồng ý với anh Nguyên về những cái về khoảng thời gian. Đây mới là điểm mấu chốt. Khi doanh nghiệp nói đến những cái góc về chuyển đổi số, khi doanh nghiệp nói đến những cái góc về ứng dụng nó ở những cái hệ thống nền tảng trước đây mà chúng ta gọi là legacy system thì nó phải đến là gì, là 8, 12, thậm chí 18 tháng, 24 tháng gì đó. Còn bây giờ chúng ta nói về câu chuyện tuần. Công nghệ giúp cho chúng ta có thể làm sau đó những cái kết quả đến nó nhanh hơn rất là nhiều. Khi mà mình nói đến những cái kế hoạch, những cái chiến lược của doanh nghiệp, trước đây chúng ta sẽ nói đến những cái tầm nhìn định hướng 5 năm, 10 năm, những kế hoạch trung hạn 3 đến 5 năm. Nhưng bây giờ chúng ta có thể sử dụng những kế hoạch theo hình thức linh hoạt, linh động, triển khai nhanh trong vòng 3 tháng với điều kiện nó có thể nhanh chóng khuếch tán, mở rộng, và chúng ta dùng cái từ là từ quick win và scale up Và khi họ có thể mở rộng được rất là nhanh thì đó là một kế hoạch thành công. Còn nếu không thì nó sẽ là một kế hoạch cần phải được đem đi để điều chỉnh lại. Thì tôi nghĩ rằng là với cái đấy là những cái yếu tố mà chúng ta dễ dàng thấy rằng doanh nghiệp Việt Nam đang có cái cơ hội cực kỳ lớn ở cái phần này. Một điểm số 2 thì tôi cũng muốn chia sẻ với các doanh nghiệp Việt Nam là bản thân những doanh nghiệp nước ngoài họ đang chọn Việt Nam là những cái hub, là những cái trung tâm để thực hiện chuyển đổi số, và những cái thành công ở đây sẽ được nhân rộng ra toàn thế giới. Và rất nhiều các doanh nghiệp mà tôi không tiện nói tên khi kết hợp với FPT, tôi chỉ nói là khách hàng của FPT thôi, thì đã lựa chọn Việt Nam là cái trung tâm để xây dựng những cái sáng kiến số, những cái công nghệ mới để họ có thể đưa ra trên toàn thế giới. Trong đó có cả những cái bước gọi là những cái gọi là cấp độ cao hơn của S&OP. Một cái điểm khác, S&OP nó không phải chỉ dành cho các doanh nghiệp sản xuất. Chúng ta đều biết là các doanh nghiệp cung ứng nói chung, các doanh nghiệp về bán lẻ, các doanh nghiệp về phân phối, wholesale, distribution hoặc là retail là những doanh nghiệp đầu tiên đang phải loay hoay đối mặt với các cái bài toán của S&OP. Chứ chúng ta sẽ không bị một cái concept, hay là chúng ta sẽ không bị nghĩ rằng là cái từ đó chỉ đến từ những doanh nghiệp hay phải sử dụng những khái niệm về MRP của sản xuất, mà nó là những cái cơm ăn áo mặc hàng ngày, là những cái từ mà tôi rất thích, những cái từ đơn giản như anh Nguyên và anh Ngọc cũng có nói là chúng ta sử dụng những cái từ đơn giản đó. Thì đó là những cái góc đầu tiên tôi muốn chia sẻ là thế doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội gì, thì xin thưa là rất nhiều cơ hội, đặc biệt là chi phí và thời gian. Đây là hai cái yếu tố mà chưa cái thời điểm nào tốt hơn cho các doanh nghiệp Việt Nam. Điểm cuối cùng với câu hỏi của anh là trong cái việc mà phát triển xanh và bền vững, thì đây là một cái xu hướng hoàn toàn mới, và tôi nghĩ đây là một cái mà trong các cái số DX Talk chúng ta cũng đã từng nói chuyện ở đây rồi.
Khi mình đang nói cả ngoài những bài toán về chúng ta phải đối mặt về hàng tồn kho, về mặt kế hoạch sản xuất, về những phương án để phục vụ cho các lớp khách hàng, thì chúng ta phải nhớ rằng cái cuộc chiến tiếp theo của các doanh nghiệp Việt Nam là cuộc chiến về carbon. Khi Việt Nam luôn luôn tuân thủ và Việt Nam đã tham gia rất sâu vào với các hiệp định như là COP26 là gần đây nhất, và các doanh nghiệp Việt Nam cũng đang phải chiến đấu trên chính thị trường Việt Nam, thì yếu tố phát triển xanh và bền vững sẽ là một trong những hàm mục tiêu mà chúng ta cần phải giải quyết bên cạnh những cái thông số như là hàng tồn kho, như là giá cả, như là liên quan đến khấu hao, như là liên quan đến gọi năng lực sản xuất, hay là như những cái yếu tố khác để phục vụ về cái sự hài lòng khách hàng. Thì một yếu tố tham gia vào là chúng ta phải đáp ứng tuân thủ, vì nó ảnh hưởng đến cấu trúc của lợi nhuận của chúng ta, chính là các cái yếu tố về xanh và bền vững. Thì để làm được cái việc này, chúng ta sẽ không nên chờ đến khi mà mất bò, đúng không ạ? Khi đó chúng ta mới xem là như thế nào. Và chúng ta tại sao không nên đưa ngay những yếu tố đó để chúng ta thử nghiệm với mức chi phí nhỏ hơn, nhanh hơn, để sau đó chúng ta có những cái bài toán có thể scale up được. Thì đó là cái lời giải mà chúng ta nên bắt đầu ngay từ bây giờ. Và để thay cho cái lời kết của tôi thì tôi cho rằng là doanh nghiệp không nên dừng lại, không nên chần chừ. Cái điều khó nhất không phải là chúng ta bắt đầu bằng việc là chúng ta phải đi học hỏi hay làm gì. Tôi rất thích cái môn mà tôi đang tập là môn chạy bộ. Thế cái điểm khó nhất ấy, thông thường là xỏ giày đi ra ngoài. Chứ còn đến ra trong ngoài anh chạy được 5 cây, 10 cây, 21 cây, 42 cây thì tính sau. Thì hãy bắt đầu bằng những cái việc là gì? Sau những cái chương trình như DX Talk, chúng ta hãy gọi điện thoại ngay, hay chúng ta sẽ gọi là đi thử nghiệm ngay, chúng ta hãy ngồi lại với nhau. Đơn giản có khi là chưa có ai thì là ngồi lại với nhau để bắt đầu thử nghiệm luôn văn hóa, hay là thử nghiệm luôn về cái diễn đàn, như là những cái câu chuyện mà các diễn giả của chúng ta đã cùng truyền cảm hứng trong buổi ngày hôm nay. Xin cảm ơn anh Ngọc. Vâng, hôm nay thì chúng ta cũng thấy rằng là với sự chia sẻ từ ba khách mời đặc biệt của chương trình DX Talk ngày hôm nay, tôi cũng hy vọng rằng quý vị các bạn, đặc biệt là các lãnh đạo cũng như các chủ doanh nghiệp cũng có được một cái nhìn đơn giản hơn về việc là làm thế nào để chúng ta có thể ứng dụng dữ liệu, số hóa quy trình, cũng như là áp dụng công nghệ, cũng như thay đổi con người vào việc là thực hiện những cái chuyển đổi mang tính chất là tổng thể đến toàn doanh nghiệp của mình. Thông qua sáng ngày hôm nay thì tôi xin chân thành gửi lời cảm ơn tới ba vị khách mời đã có những cái sự chia sẻ cũng như là những cái góc nhìn rất là hữu ích, giúp doanh nghiệp của chúng ta, các doanh nghiệp nước nhà có thể tiến lên và cùng nhau đạt được những thành tựu lớn trong tương lai. Một lần nữa xin cảm ơn các vị khách mời đã mang đến những góc nhìn và chia sẻ rất hữu ích tới các vị khán giả theo dõi chương trình DX Talk. Để theo dõi các thông tin và các tập mới nhất của chuyên mục DX Talk, mời quý vị khán giả hãy truy cập vào trang web của FPT Digital. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong các tập tiếp theo.